Kênh Halloween xin chào quý vị và các bạn. Hiện Halloween đang có mặt tại phố Hàng Đào. Đây là tuyến phố cổ Halloween đã đi bằng xe máy. Giới thiệu cho quý vị và các bạn. Xin mời quý vị và các bạn truy cập kênh Halloween để xem video này. Còn hôm nay, Halloween đi bộ vào buổi tối để thấy sự lung linh của tuyến phố cổ này. Và điểm kết thúc của Halloween là chợ Đồng Xuân. Hãy luôn ủng hộ Halloween bằng cách bấm like video, chia sẻ, bình luận, cũng như đăng ký kênh Halloween. Halloween luôn chia sẻ mọi điều thật nhất về những nơi Halloween đi qua. Đặc biệt là nơi Halloween đang ở, thủ đô ngàn năm văn hiến, Hà Nội. Hàng Đào thuộc quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, Việt Nam. Phố Hàng Đào dài 260m, rộng 8m. Tuyến phố này có chiều dài tương đối ngắn và bề rộng tương đối nhỏ, vì đây là phố cổ, đất chật, người đông. Ở đây, có nhiều cửa hàng, bán đồ du lịch, lưu niệm, quần áo. Trước khi Covid-19 ập đến, nơi đây rất sầm uất. Tuy nhiên, sau Covid-19, nơi đây không còn được như trước, nhưng tuyến phố vẫn luôn lộng lẫy, sáng sủa, để đón du khách. Hãy cùng Halloween dạo bộ, tham quan khu phố này về đêm, thời tiết, và cảnh quan quanh đây, khá ủng hộ Halloween, không đông như thường lệ, có lẽ do Halloween lựa chọn vào khung giờ, mọi người đang đi ăn. Hà Nội về đêm, thật lộng lẫy, và đẹp. Nếu bạn đi cùng một cô bạn gái, sẽ càng trở nên lãng mạn và du tình hơn. Tiếc rằng, Halloween chưa có một cô bạn nào để đồng hành, có lẽ làm 10 năm YouTube cũng khó có thể có một bạn gái ngó đến. Còn nếu bạn quan tâm, muốn giúp Halloween thì hãy chia sẻ, bình luận và bấm thích video. Ngoài ra, hãy đăng ký kênh Halloween và kết bạn Facebook với Halloween. Đó là cách tốt nhất để chúng ta trở thành những người bạn tốt của nhau. Những ngôi nhà mang nét đặc trưng của phố cổ Hà Nội, cũng có những căn nhà đã được sửa chữa, nên nhìn khá trang hoàng và hiện đại. Ở đây, giá nhà phải dùng kim cương mới mua được. Tuy nhiên, cuộc sống ở đây không đẹp như viên kim cương. Còn với Halloween, hành trình của tôi là mang lại những điều thú vị, thật nhất có thể, khám phá những điều tích cực trong cuộc sống, và đi đến những nơi mà mọi người dân như tôi đều muốn trải nghiệm. Vâng, tuyến phố này rất hấp dẫn khách du lịch, cũng như những người dân bản địa, hay những người đang sinh sống và làm việc tại thủ đô. Vâng, Halloween đã di chuyển sang phố Hàng Ngang, do ở hai đầu phố trước đây có các bức tường chắn ngang, ở giữa là cổng gỗ, ban ngày mở ra, ban đêm đóng lại, nên gọi là Hàng Ngang. Phố Hàng Ngang vốn là nơi buôn bán của người Hoa gốc Quảng Đông, họ làm tường và cổng chắn ngang cả phố để đảm bảo an ninh. Thời Pháp thuộc, phố có tên là phố của người Quảng Đông. Phố Hàng Ngang là một phố trong khu phố cổ Hà Nội. Phố nối từ phố Hàng Đào đến phố Hàng Đường là phố một chiều. Nơi đây cũng kinh doanh các mặt hàng giống hàng đào. Hiện nay phố Hàng Ngang nối với Hàng Đào là khu buôn bán sầm uất đặc trưng của Hà Nội, là phố một chiều và là phố đi bộ vào các buổi tối, gồm ngày thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật. Một ngã tư rất lộng lẫy và đẹp, rẽ trái là sang phố Láng Ông. Và rẽ phải là sang phố Hàng Buồm. Phố Hàng Buồm rất lộng lẫy, là tuyến phố để đến các điểm ăn chơi và đón khách du lịch. Hãy chờ Halloween, tôi sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn về tuyến phố này. Giờ tôi đi thẳng sang phố Hàng Đường như đã giới thiệu ở đầu video. Phố Hàng Đường dài 180m, rộng 8m, nối phố Đồng Xuân với phố Hàng Ngang, là một trong những con phố tấp nập nhất của 36 phố phường Hà Nội. Phố Hàng Đường
thu hút các vị khách với những cửa tiệm ô mai, mứt Tết cổ truyền hấp dẫn. Vâng, trên phố hàng đường có ngôi chùa cổ, tên là Đông Môn Tự, và có từ trước năm 1624, tên nôm là chùa Cầu Đông, ở số 38B phố hàng đường phường Hàng Đào quận Hoàn Kiếm. Vâng, các bạn nhìn thấy đó chính là phố Hàng Mã. Trên kênh Halloween có rất nhiều video về phố cổ Hàng Mã. Mời bạn truy cập kênh Halloween để xem video về phố cổ Hàng Mã. Giờ chúng ta tiếp tục đi thẳng và sang đến phố Đồng Xuân. Phố Đồng Xuân dài 170m, rộng 8m. Phố này còn có tên là phố Hàng Gạo, sau cách mạng gọi là phố Đồng Xuân. Đi tiếp một đoạn nữa là chúng ta đến chợ Đồng Xuân. Và đây là chợ Đồng Xuân, là một trong những chợ lớn nhất tại Hà Nội, Việt Nam. Là chợ lớn nhất trong khu phố cổ Hà Nội. Chợ có lịch sử tồn tại hàng trăm năm từ thời phong kiến nhà Nguyễn. Trên kênh Halloween có rất nhiều video về chợ Đồng Xuân. Mời bạn truy cập kênh Halloween để xem video về chợ Đồng Xuân, hoặc quý vị và các bạn có thể truy cập vào mô tả của video này để xem. Chợ Đồng Xuân là một trong những ngôi chợ lớn có nhiều giá trị văn hóa, lịch sử nhất Hà Thành. Trải qua hàng nghìn năm, chợ vẫn phát triển và có lượng lớn người mua, kẻ bán giao dịch tấp nập mỗi ngày. Tọa lạc tại trung tâm thủ đô, đây không chỉ là nơi giao thương buôn bán tấp nập, mà còn là thiên đường ẩm thực, nơi chiều chuộng khách du lịch Hà Nội bằng những món ngon Hà Thành. Cũng như nhiều khu chợ khác, chợ Đồng Xuân mở cửa vào tất cả các ngày trong tuần, từ 6 giờ 18 giờ hàng ngày. Riêng khu ẩm thực ở ngõ chợ thì mở cửa đến tận rạng sáng hôm sau. Đặc biệt, vào những ngày cuối tuần thứ 6, thứ 7, Chủ nhật, chợ Đồng Xuân mở cửa đến 22 giờ 30 để phục vụ nhu cầu tham quan và mua sắm của du khách. Đây là một trong những địa điểm mua sắm đông vui, nhộn nhịp mà du khách không thể bỏ lỡ khi đến du lịch Hà Nội.